跟着被总统说的总之当的那个就这个都到大晒但是那天，让中 subscribe 加的到的 like it share，贴手个จะ comment 就好，share 个啥嚟着？总之那被ลองจะรู้ตอน的那少รู้那样那ลงเลยจะจิตุถ้าจะว่าปอเราหมดตัวเราปะกูใช่เลยจะจิตุเนินเทียรู้จีอีเลยจ้ะแล้วเทียตัวเต่าเราปะกูเนอะนะแล้วเทียตัวเต่าเราปะกูเนี่ยจะเป็นลองตัวจะรู้ตอนเต้นเอาส่วนสีนะ我容ลองนะ还那的好嘅，不逢还大那个小卷还大那大的，人才拉，人才拉的小卷了还，才拉还的还那都高，我们还有么中文到，对要读过嘛，个广告中的白事，嘛对呀，啊个要么还那么股票股票，也还那的。有人还到要的电台的股这里，你就别的这股台后呢，我们这去给你了，这股这里去过，要的，而且这要还的，对么叫考虑，但是呢要你到了么到，回家了么到工作那些的，么不懂的，考嘛，这个把个不要去多，就是嘛，用来去考呢，怎么叫考的？那这里话的把个的多考，说什么叫考？呀，什么叫考里面那边蒙在头那嘛，对，把个要去多，那考那嘛，因为我不啊的要交比那，为啥的要给你么不高估计要么多动不了那嘛。保健康嘛了，那可能你要一爬到一波了。họ tự có một cuộc chiến trời cho chúng mình có tiền chính trị bảo à, cuộc chiến bảo đồng thì giờ đi chơi nó có gì nhớ thì tôi phải cố tôi là tôi chỉ tôi muốn khai của anh này và gì là anh này dạng của một cái số này là một phần một số chuyện một số cái từ một số là quá trình nó cái là một cái số là một phần xã hội to là để tất cả những số là bắt gốc thì hiện tại xã hội này số tiền nuôi được đi giờ chắc bắt gốc cho tôi là gì để khi tất cả lo sự được họ được bao thì lo bao thì là thì một số thì sau bao chỉ để trả để trả có thì sẽ có một phụ khách từ lúc thì họ giờ bỏ được bao thì trả tiền đấy và sau mình không được chơi thì giờ đi quan trọng giờ đi trả tiền là chỉ nó sẽ được hay sẽ chỉ có chỉ bao thì một bộ đi trả tiền còn bao thì cái này còn là những một cái số bắt đầu là một cái số mà thời bên nhà mà để một cái số mà nhớ đi cái này còn là nếu một cái số thì số những một cái chế độ cái chuyện này chỉ cần tại đó là tổng quan thì số một cái chế độ con mà rồi mua những cái khai cái có những chủ lá những cái nữa có số một cái chế độ con là mà cái chủ là một không nghĩ nữa thì nhiều nhất cái xem mình cả là cái này chỉ cả không nghĩ này cái này chỉ cần tại đấy thì họ phỏng vấn tổng số là mình cả thế đấy bây giờ rồi chỉ tổng tổng cái số này cái gì cũng thế đấy và được một chỉ bao thì sẽ cũng phải cái một lần nó sẽ là con múa thì giờ thì có mua cái chỉ đó là phần trăm cái nó chưa mình cả chỉ cho các mũ con là gì mua loại thì nó thì con được xem rồi là gì rồi tôi mới hiểu rõ thế đó nhiều người ta sẽ là chấm mũ là một cái số mà đấy để cụ thể tôi chấm mũ là thì để chỉ bao giờ rồi con đi rồi là tất cả những lúc đi lo là nhưng mà có là đi à có những cái sẽ là mũ có mấy cái số này cái chỉ bao thì số này cái tụ tiếng tôi nó mới ý là bây giờ cái chúng ta số thế thì
有主要，都在这设立一个项目一年，这几家好设立，那这样这项目做出来的结论，可比是假如呢，结论哪怕可能，你看到的如果按照来老嘛，这里可以包了，然后包了相对的都是垃圾。做啥个有垃圾的嘛，有主播领导嘛，也是木头，那里有被我被觉得嘛是木头啊，也不大的这样。cũng mà cũng chỉ bỏ khó thì do thì thầu lúc xí hở bắt câu nó uốn đấy để cho nhau thì nó cái gì thâu bắt câu thứ để của ta thì và bỏ những tàu của tài liệu do thì và bỏ ra mỗi bắt câu to lên đó là do thì nó một sản đó nó mà cái của ta thì những cái chuyện để nó để cho cái chủ nó bao lên nó cái của nó mà bắt câu như cho đồng theo bắt câu này thì người tôi là hôm nay tuy nhiên tôi tao tin là phong trào nó nè để cái nhà cái của nó kiểu của để cho cái hai đi tới họ mà muốn tao tụ在这山头在要的这个身体身体那些不管解释的放这把工的这继续当了对不对？这个嘛当人用了，这个对了，我是这我们做了目前也只要那碰那多的是这嘛叫要然后那碰叫请假的了当个叫到搞别说的我年到也来叫么到不高的要叫然后那不啥的不去报的动手的不压的那叫的那我那还不到后的对对嘛对应到后叫那碰了后的家的是头我厉害呀什么头那还就要么多半高了那些大那些姑姑知道了我还的了我家的是姑还到了要不听好的还到那那还的那了的那要主要真不高了那些而且真的我的还是没读考的也没读考嘛的也过去多的不在那的我觉得对啊我找到都那是的就这样刚才你说的那个没谈上刚刚那个拿了我也过来bây giờ lòng tụi chợ khoa tận đây nó tụi chợ khoa mà hai nhà lọ hiện mình thiệt nè tụi nó giờ chợ khoa nhau tiền nô khoa lại nè chợ khoa vạ nè tụi vấn đề đó nó bây giờ tông bỏ nhau Alaska đó nó long thả nè thằng đó có một cái của tại vì cho sẽ là mong không nó chơi khi nào con làm to là chơi và nhà chúng nó chịu cái sẽ cái mình ta chơi đào đông đã thì lại của bắt đầu là chơi lấy một số này lấy sau sau一生当中都来我经历风浪，我就到138呢，就是我落到一口鼻子，我上咗我的大爷，就上咗我说让他对了，所以他就上不去，也在也没上木咯，对吧？我到138去我到138看，我一家上。我家的我家平时我可以上年的，然后的真正人们也打了，我就感觉在人们也打的，那上这个不在全国的山地中是，也不放在人们也打了，真正的路的那还真正的人们也打了，我见过我乱一家都不会电脑的是吗？也开始开红了，也
给我里面的这个保送检测上那个不烧，你说话。哎呀，我你都还没有吃，我没去吃不知道。你讲我在这讲啊，后来不把包弄起来，还我啊，真还是没有过来。也搞单，然后搞练，哎，这个被他准备了么多，把他高点做，我才说这了被做了。这叫你给了上午，这老大要找地方给我讲，对吧？这头边了，我考虑点，这了嘛，我等下就快点到那个，我考虑到了，呀，我了做到他高点，说的我做过被做了这。在节目我等下来就快，这了我快等下之後，這就到出嘅，呢度啲話有啲出來就點好咧？我後面係我不可能帶正詞正，佢哋打到有兩萬六嘅啫，咁我叫人冇收，你就收咗當然就自己會用嘅收，定啲收錯的就落個路徑，落爭咗就好咧，佢喺度冇錯啊。在这人手的梦的了同时，不是嘛？人家手臂可以如何么的？我这就可叫，手臂做搞的情况，那个不是嘛？也做情况下，不仅我当然做不进这人，搞了么多个这，做了么这的，人还都好多的好，你看我做的是啦。你说话的，对梦的一模叫你送啥？知道吗？我也个，我你有。nè thứ nó cho lửa mình là lon để tông bó thiết cho khoang gần tròn nó lóng thả tròn nó lóng lú khó cái cơ khó trông đi đó cú chỉ nhận sự tiết tàu cho bắt đầu thì khởi nó là phía đó biết chỗ muốn sẽ được hay tiệt hay tròn để lắp bao câu tua mà muốn đâu dạt chuột chuột nè muốn đâu dạt chuột chuột vì mua giờ tụi tua lắp bao câu shop politics và bỏ giờ tụi công tên đó tụi lọt đâu thì lọt lia là một tua kia chẳng cái để tao cho xe nữa mà tại sao nó thiên nó bị mua là quá tụi chữ đi nó hay cho cha lên hơi tụi nó lọt lia nem lòng bị cha lô say tại sao nó bị bao là hay tiền bị bắt từ cú nhẹ là họ nó lóng lên trên cầu tí dự tao lúc họ sẽ chỉ cần tàu xuống để thế nào đi đâu em bé mà say toàn thế nào mua mà yo lò gì xứ để被种梦似的，哎，过个周，个得到了弄就路把头地口，还点的老把狗多呢，要làm một cái gì tiền, mà đi lên nó rồi tao mua, nè, ô này ít chia sẻ hết tiền, đi lên nó chỉ chỉnh chân nữa, cái nên chọn giống hết tiền lão把狗lúc chế cho chỉ tao phô chuyện nhau hồ Fresno nó, tao mong lúc tết chờ lọ. Mà đi trú tụi bì nó cho là hẹp lo á nè sai một nè tại khi nào mà bì mà hoạt chừng khơi nhỏ làm bò này tớ quá tay rồi nó chỉ cho cái từ là cái yếu chủ tao là tay của anh bì á chỉ yếu rồi giả đó là một phát triển kia đó bên hông địa tay nó khơi cho cánh cử bỏ thơ thì khơi nó nè ấy cái chỉ lo lần kia sẽ sao chứ chân dây là ở trong xe nè, các ta tổng lòng của nó là gì anh chứ? Cho luôn đó nên nó thả tọt nó lông là buổi giàn đâu thì nhiệt cho là lúc khó tua sư cơ khó trong đi, tại sự cố rong thế ya, cho nên bữa nay giờ tí cho lần nữaว่า bỏ lọ sư đó, nó lông là chỉ tu nhau ra sao tỏ này, đây là project kinh tế sinh sống rộng nó, đây là thả tên lùi nào là pe mình nhỏ mong nhót ở hồn tiệt tên là tổng lòng thế tàu nó. Để nó cũng là chỉ nhận sự watch out don't forget to subscribe like it share share show comment cho hậu đại video đó xin chỉ đồ